creating inner peace. We are really highly appreciate and gratitude for our great master Thntktav, who is the founder of WIT training organizations, and also for the precious knowledge that we receive from the programs, as well as all of the teachers. And I also would like to acknowledge for the presence of Sister Minh, Sister Anjan this evening. And before we start our sharing about the new content, we come into the sharing part from the participant of the programs, and we're going to listen to the lessons, the insight, and the enlightenment from the knowledge that the participant already joined into the programs, and they apply and they have the transformation. And at the moment, we are listening to the sharing from Brother Trần Anh, who is now living in Australia. And he yesterday he received about the lesson regarding to the way how we be able to be simply to learn a new language as well as to apply into the procedure, to the progress. In order to become an expert in consulting and training inner beings. And he after receiving the knowledge, he already start to apply it to his life, and he already starts to do the Thntktav or the acquisitions, and he found that is a really amazing experience. When he listened to the knowledge from the sharing of our great master, and he just writing down without any thinking, he said that when he doing that, he can observe any words, any knowledge that our great master sharing with everyone. And at the moment, he is also joining into the community of WIT Australia with the guidance from Sister Hafi as well as Sister Twinkle and Sister Linley, and they have the regular learning gathering together. And at the moment, he also would like to send his warm greetings and regards to our beautiful sister K36, who is joining into the off life as the latest 6 months of master in Dallas City, and he said that he really highly appreciate for the contribution from our sister Twinkle for her dedication to the development and growth of the community in Australia. And our great master said that at the moment he a little bit lost the network connection. But feel really touched from within when listening to the sharing from Brother Trần Anh. And to continue our program this evening, he would like to and he already come back after losing a network connection. Thì Hiếu đang ở trên xe nên chỉ nghe và xem thôi. Yeah, thank you so much, brothers Hiếu, for your presence with everyone, and have a good evening. Yeah, good evening, everyone. You are driving? Yes. Yeah. From Travin to Bến. Oh, you go to the southwest of Vietnam. Yeah, I take my own bike. Travin to Travin. Okay. Yeah. Enjoy the trip, and you can listen into the knowledge when you're driving, but pay okay and have a safe and sound trip to Travin. Yeah. Yeah, thank you. Yes, have a good time. Yeah. Yeah. And come back to listening to the sharing from our brother Trần Anh.
And he said that when he had a chance to join into the sharing from WIT Australia community, and he observes one time Sister Hafi sit down with her mother, and he see Sister Hafi share with her husband about the human structure, and and also when Sister Hafi share the knowledge with her mother and her aunt. Yes. And there are many meaningful lessons that during the sharing of the WIT Australia community from our sister Happy, many participants in the programs also receive various of the meaningful lessons. Yeah. And also, Brother Trần Anh wanted to share with everyone about one person in WIT Australia community, that is Uncle Hoàng. At the moment, he is as a priest in Australia, and even he already learned a lot of many different knowledge. However, when he listened to the sharing about the knowledge related to the philosophy, the root education, he also have a really special experience. And he really highly appreciate because he received a lecture from Uncle Hoàng right in after he journey into the offline courses in Australia community. And at the moment he is reading the letter to everyone in the Zoom. And and the uncle, the aunt of Brother Trần Anh said that she really happy and highly appreciate for the time that she joined into the offline courses organized by WIT Australia community. Even just a few days, but she received many valuable lessons, and she really happy to join into the activities on the offline course. And Brother Trần Anh also have a desire to take this knowledge to share with many other people in his community in Australia, especially his Uncle Hoàng. At the moment, he works as a priest in the church. So when his uncle can take this knowledge to celebrate and organize like different courses for the people who go into the church, and especially when sharing with other people about the knowledge related to the harmonious marriage. Especially when we already activists and we maintain the inner energies of appreciation and gratitude.
And Brother Trần An really happy when he received the letter from his uncle, and this is very like touched from deep into to the heart, because that is so amazing and wonderful when his uncle working as a priest in the churches, when he take this knowledge and share and make and spread this knowledge to many other people in the community. And once again, Brother Trần An would like to say thank you for our great master who already creates a chance for him to share about his happiness, his choice with everyone in the Zoom. And so our great master said us in our community there are many like nuns and venerable and friars also joining into learning his programs and during the process of learning, so can take and to apply into the support for other people. And Brother Trần An would like to recall when he joined into the courses K36, and he said that because the values of the knowledge, that is the philosophy of the root education, is all have its own values, so that is really valuable. So we don't need to abandon any existed. And so our great master would like to sharing about the nature of the water and the function of the water. So we can apply, take this knowledge to apply into various of the different circumstances. Even in any religion, because we are standing on the perspective of science to support for their development and growth. So we also create a lot of benefits for the friars or for the nuns or for the venerables in the pagodas. Brother Trần An this afternoon, he had a conversation with his mother, and he said that even he's in the Christ religions, and our great master said that because you have the same language in the humanity, that is the reason why there is no differentiation between any religions. But so we have the same language. We unity in words. This is very meaningful for the family. And Brother Trần An would like to share that when he joined into the offline courses in WIT Australia community, he would like to share a message to everyone, and so people be able to know and to embrace about the precious knowledge, and that is also a great motivation for him and a great encouragement for him to continue to spread his knowledge to many other people. Tại vì nó được gọi là những người nói chung là sốc về văn hóa đó, hoặc and our great master said that because of the difference in culture, when we move on to live in a new country, so when we would like to immerse into the international environment, so we're going to choose the way that we turning. That is, we're going to be doing business, and only we are on the position of consulting.
for the trong tương lai anh enterprise. dùng ngôn ngữ phù hợp hơn. So when you learn and to develop and to observe this precious knowledge, so later on you'll be able to become a consultant for the enterprise. And at that moment, we're going to enhance the individual values of the Vietnamese people in the world. So now the people, they know about the Vietnamese people with the highest awareness. Có những vị thế rất lớn, có những người cố vấn cho các vị trưởng các thành phố, có những người hỗ trợ cho nhiều người khác. Thank you so much, beautiful Sammy. I love you. Thì ở đó là nằm ở chỗ là mình hiểu biết về nhân sinh. Tại vì khi con người đầy đủ đời sống vật chất rồi, họ cảm giác được họ and our great master share with everyone that when we already attain the abundance in material life, we aim to find out the values in the immaterial values. And Brother John An said that is it. Yes, he totally agree with our great master about that. Especially for the mentor's life for a human being, so people have a tendency to find out, to search for the inner peace. And yesterday, his aunt, who is now work as a psychologist, listening to the sharing about his knowledge, she said that because she is an expert in psychology. She said that the psychology in Western country, they not be able to solve the problems related to the children, especially for the young people like at the age of 20s. And that is a great concern for her and a great motivation for her to deepen learnings about this knowledge and to apply into helping other people to be happy. And our great master would like to share that in our WIT business owner case one, we have a really young participant named Quỳnh Giao, and she is just like 17 years old, and she already had just finished swimming. She's swimming 10 kilometers, and she is second people to across the finish line. And at the moment, she received a scholarship to learn in Australia. Here is the English translation of your phrase. 9 golden principles for a harmonious marriage. Love, intimacy, finances, shared language, mutual agreement, companionship, shared core concepts, aligned vibrational energy frequency, and shared vision. Let me know if you need any refinements. And Brother John An said that he really highly appreciates for the philosophy of the roots education, and especially for the children in the community. As his aunt said that even she is an expert in psychology, but there's still many concern about how we be able to help the children effectively in the life. Các anh chị đó, thưa thầy, hôm thứ Bảy vừa rồi, xin phép thầy cho mình đặt cái này là cái message mà mình gửi ra cho nhà, tại vì mình gửi ra mà với một cái tâm thái. And Brother John An would like to share with everyone about a message that he would like to share with many other people. Là cái sự tri ân, cái sự trân trọng. And this is really a great appreciation and gratitude to the family. And that is coming deep from his bottom of the heart, and it's coming from the nature, the truth, the genuine truth. And he would like to read about the message that he shared with everyone.
And I would like to share with everyone about a meaningful activity that I joined into this Saturday. And this activity is for the gathering of the people, no matter you are an old person or you are a young person, no matter no matter about your age. And this is a generous house for everyone. Thuận quá, chuyên học tập hơn 6 tháng qua với mục đích đổi đời, đổi đời không chỉ cho bản thân mà cho cả cho thế hệ con cháu, nên không chỉ người lớn mà cả các thành viên nhí trong gia đình cũng đều học ok hết hả? Mọi người thường nói and this program is not only for the this is created for anyone who would like to develop individuals developments can join into the programs. And the program going to happen every Saturday. And we not only learn about the knowledge, we also have the health and beauty activity to take good care for others people. So if you have free time, you can join into this program with us. And when he joined, after he joined in the offline courses in WIT Australia community, so he already write this letter to every member of his family, and he would like to share about these meaningful activities that he have already joined, and he would love everyone in his family be able to have a chance to join into the learning also this meaningful and precious knowledge. And it's really warm-hearted for himself, and that is a way he would like to express his appreciation and gratitude to our great master for his dedication on the human transformation. And he already received various of the writing note from his uncle, from his auntie, and there are many letters sending to him after receiving the sharing about the 21 days of the courses, understanding inner being, creating the inner peace. So our great master says Brother Trần Anh going to be a fundamental part of for the growth and the development of the WIT Australia community. Có một cái người cầu vậy, nên nó là một cái gì đó mà Việt Anh sống coi như là mấy ngày qua rất là ấm áp trái tim thưa thầy và các anh chị. And he can feel that it's just few days. He really feel that his life is full of meaningful and warm-hearted. And Brother Trần Anh said that please remember to doing the Thntktav or acquisition about the knowledge because he already received the benefits from doing that. Anh Trần Anh đang gọi bác. Anh Trần Anh nãy giờ đang gọi bác thì còn bác tốt nhất là cô thì biết nha. Để có nói vừa thở ra luôn. And Brother Trần Anh would like to say thank you for the chance that he got to share with everyone this evening. Mời chị Tuệ Thành. And to continue listening to the sharing from the participants this evening, we're going to listen to the sharing from Sister Tuệ Thành. Xin được kính chào thầy. And Sister Tuệ Thành would like to say good evening to our great master and all our brothers and sisters in the Zoom this evening. And she would like to express her appreciation and gratitude to the precious knowledge that she received from the programs. And she recently she is living a chance of the peaceful days.
and it's just a little bit like slow down in her daily life. Một điều rất là hay đó là những cái khi mà việc đến thì là Tuệ Thành luôn luôn những cái âm vang lời dạy của thầy ạ. And when anything happened to her life at this moment, so she just recall for the knowledge that she learns from our great master, and especially the three inner energies of inner peace, tolerance, appreciation, and gratitude. When anything happened to us, so we just embrace with the energies of inner peace. And we, at that moment, when we already slow down and be very simple and clear to see what is happening within ourselves. And when we be able to do that, we can master our life. And mà Tuệ Thành thấy đó là khi mà trong có một cái giây phút mà Tuệ Thành ngồi quan sát và lắng nghe những cái bài chia sẻ của thầy, thì Tuệ Thành thấy bên trong thầy là một cái trái tim của một người cha rất là lớn. Khi mà Tuệ Thành chạm tới cái điều đó thì những cái dòng nước mắt của Tuệ Thành nó cứ lăn xuống, và lúc nào Tuệ Thành cũng nhớ tới cái cảm giác đó. Và Tuệ Thành vô cùng biết ơn cái tổng nghiệp của mình, đó là có được những cái nhân duyên để về với gia đình Wick. And that is a great blessing for her to got to know about the WIT training organizations and have a chance to immerse herself in the environment and learn about this precious knowledge. Ở cái xã hội khi mà tìm được những cái người đồng ngôn rồi là đồng. And she's very happy to join into the environment where she found many brothers and sisters who share the same language, that is the inner language, and she cannot use the words to express how happy she is at the moment. And she's the tears coming to her eyes when she learning about this precious knowledge. She can feel that a person with a deep and embrace of the growth and transformations of people. It's just like a great father with the dinners, with the love and care for the growth of the children, that is sharing the knowledge with everyone. So at the moment when she go to anywhere, she really is feeling that really happy, and thank you so much for the chance and the total condition karma that already bring her to the environment, and she is really happy at the moment. Lúc nào lời của thầy nó cũng vang vẳng ở bên tai của thầy, nó chẳng khi nào dứt cả. Bị ám ảnh luôn hay sao? And our great master said that bị ám ảnh sao mà vang vẳng bên tai? So it's just like she always listening to sounds of the sharing of the lesson from our great master. And our great master said that is the soul concept that's going to activate to protect for human beings. That is the source concept that going to come out to protect oneself in a specific situation. Sao em nghe cái mùi nhịp cơm? Cái mùi này nó hấp dẫn thiệt như trời. And Sister Thntktav really feel grateful for the life at the moment.
And Sister Thntktav would like to thank you, our great master, to give her a chance to share with everyone. Con nói chuyện hay ba hay mẹ nói chuyện đây? And at the moment, we are coming to a really special part of the sharing. Con hả? That is, we listening to a little girl, and she would like to sing a song for everyone. Dạ, chút xíu hát sao? And our lovely little girl would like to sing a song for everyone. Hát hay không? Hát hay, hát And hay, our- liên quan tới- And our great master said us, are you good at singing? So, and the little girl said that yes. Ồ, And she wanted to sing a song related to the inner beings for everyone. hả? So she wanted to sing a song about the calligraphy from the heart. So our great master said that after finishing her dinner, she wanted to sing that song for everyone. Sao trên đời này có cô gái nào dễ thương được như vậy? How lovely she is, because at the moment she is wearing like a pink jacket. And before we going to enjoy the song singing from our little girl, we gonna to continue to listen to the sharing from the sister. Her name is Vũ Ngọc Quỳnh Mai. And she already listening to the recordings before, and in this process she have a chance to study directly, and she very happy today she had a chance to talk with our great master and to share with everyone in the Zoom. Yesterday we learned about those materials manifestation of the tolerance. And one of the elements related to the materials of the tolerance, that is respect. And she would like to share with everyone about the lesson related to the respect. Especially, she would like to share about the story of our great masters share with everyone. Especially the story that our great master shared with everyone yesterday related to got into the broken of barriers of social relationships. Because of the process is coming from the people, they do not receive the respect from others. And the lesson that she learned is that when the undesirable outcome coming to her, and we got to coming back to address about the process that we are having. Another lesson that she learned yesterday related to the tolerance. Và em cảm thấy là việc ta sẽ không hảo như trước thầy chỉ điểm cho em vẫn không có nghi vấn như vậy, bởi vì đến thời điểm thầy nói thì em một là em. And this morning she also joined into the sharing from our teacher Hoàng Anh in the understanding finance, creating the inner peace. And they got into the wise communication. She already learned this lesson from our great master in the previous days.
And this morning she also received the key from our teacher Nguyễn Hoàng Anh. Thực ra bây giờ em cũng rất là sợ cho nên là em không thể diễn đạt lại những gì là em biết, nhưng mà điều đấy em cảm thấy rất là tâm đắc, bởi vì bình thường. And she said that thank you so much for the precious knowledge that she received, not only from our great master but also from our teacher Nguyễn Hoàng Anh. She take this and apply into her life. She said that at the moment she is a little bit nervous. So she cannot share all of the lesson that she would like to share. However, when she writing down the lesson, she really highly appreciates for the precious knowledge, because from the program she already learned many valuable lessons. And she also shared about a story related to her parenting with her daughter. Chiều nay khi mà đón con gái đi học bóng rổ về thì bạn ấy nói với em là mẹ hôm nay con đã thấy rằng là hình như là tại vì con gieo cái hạt đấy cho nên là con gặp lại được một như thế, và là lúc đấy con đang rất là muốn nghe thầy giảng về bóng rổ, nhưng mà bạn anh Thái cứ nghịch tóc của con. And she would like to share the story, not only herself received the value from the program, but also her daughter. Her daughter also learned about the precious knowledge, and she also applied into her specific situation. Just like in the volleyball classes, that's her daughter joining. And she said that she really would like to listen to the sharing from the teacher about the volleyball. However, at that moment, her classmates, her classmate Thaian, drumming and playing with her hair, that is preventing her from receiving the lesson from the teacher. However, her daughter, her little daughter, already learned about the lesson related to the root cause of life is coming from oneself. So she said that with her mother that when the situations happen, so she already come back and realized that the root cause of life is coming from herself. So at that moment, she'll be able to be tolerant to her classmates. So that is just amazing reality. The story that we listened to the series from Sister Huỳnh Mai. And our great master said that congratulations, because you are more wiser in communication with your children. And our great master asked her how many children she has, and she had 2 children. And her eldest daughter is now 8 years old, and she really loves listening to the sharing from our great master. Another lesson that she received that is related to the human structure. When we understand about the reference system, the human structure, about the formula, the root cause of life, and also for the triangle of reality. So she understand that the root cause of life, that is the mental image in our mind, that is also she understand also when talking with her children, and to understand which of the mental image that her daughter is having at the moment. Thái ơi, giúp đỡ chị. And she said that when she received this precious knowledge, and she really would like to take this knowledge to share with other people.
And when she learned about the principle, the circle of knowledge, she realized that first of all, she had to be a good example for everyone. She needs to have the reality, and she needs to have her own transformation. And that is really a good way to have other people. She wanted to have herself first before helping others. Sao nhiều người mất bạn ha, điện từ tối nay vui quá ha. Các bạn của Lại các bạn nữa rồi. Đúng là nói có cái con người cái là điện từ nó bị ngắt xuống. Hồi nãy giờ 2 lần rồi đó. xin phép cho bé nhỏ hát ha. Dì bye bye nghe Quỳnh bye à. Hôm trước có lần là nó tắt luôn, không cho nghe nữa luôn á. Điện từ nó vui lắm. Điện từ nó vui lắm. Mời con gái. And at the moment, we're going to listen to the singing from our beautiful daughter. Okay, so I'm going to open the microphone for you to listen to the song. Dạ, con nghe mình vui hả? Tên vậy luôn đó hả? Cậu đặt cho mình thành Nhã Lan An Vui luôn vậy đó hả? Hay là ai đặt cho con? Dạ, tên này đặt tên đó. And her name is Nhã An Joyce. Sau đó gáp vô là Nhã Lan An Vui. Trời ơi, sao có thể tên đẹp được như vậy? Năm nay bao nhiêu tuổi rồi? Doctor said that she have such beautiful name. And she is now 6 years old. And she would like to sing the song about the calligraphy from our heart. And she really would like to sing this song for everyone. Có lý do nào chi nữa không? Hay chị có thích thôi? And our great mother said that any other reason rather than just the love of the singing. And really love the new song that is the precious human capital. And after that also the calligraphy from the heart. Yeah. Sau đây xin mời quý vị khán giả. At this very moment, I would like to invite all of the participants in the Zoom to enjoy the song, the two songs coming from our beautiful and lovely singer, with the two songs that is calligraphy from the heart and also the precious human's capital. Từ tầm and we have just listening to the song of the calligraphy from the heart.
And our lovely daughter had to sing 2 songs with us. The humans, the best of human textures, and the calligraphy from her. Okay, we're gonna listen to another song here. Thank you so much, everyone. So to enjoy the song, that's our beautiful and lovely daughter. Once again, our great Natasha, thank you so much for the lovely song that we have just listened. Yeah. Thank you so much, everyone, to listen into the song. And our great master, once again, we'd like to say thank you for our lovely daughter to sing lovely song for everyone. And to continue, we're going to listen we're going to have a short break, listening to one song, and we're going to move on to the new lesson this evening. Okay. So we're going to listen to a rap song. Bài gì vậy thầy ơi? Em mở. Rất nhiều điện thoại.
Ok, người thành công. Ở bên đây thì chắc chọn bắn nhạc khác quá. Đại chọn cái cảnh chị. Hai bên có cùng lúc mới được. Cha ơi, muốn làm người thành công thì con phải thế nào? Cha ơi, để là người thành công thì có khó không hỡi cha? Con ơi, làm người thành công là người khác thế ở gần. Con ơi, để là người thành công là việc rất gian đơn. Người thành công là người giàu nhân cách. Người thành công mang hy vọng an vui. Người thành công luôn chân thật khiêm tốn. Người thành công mang niềm tin cho đời. Người thành công luôn là người bao dung. Người thành công luôn trân trọng biết ơn. Người thành công mang trí tuệ yêu thương. Người thành công người nhân cách kiện toàn. Bên này mạng nó đang yếu rồi, nó không có chạy được bài hát đó cả nhà. Xin chào cả nhà. Cả nhà mình giao lưu chút xíu ha, trước khi thầy bắt đầu bài học mới nha cả nhà. Xin chào cô Jasmine. Xin chào cô Ngọc Huyền, cô Lan Thư, cô Stephanie Xuân. Dạ, em chào cô Hoài Nhi ạ. Dạ, chào cô Jasmine. Ở bên cô giờ là mấy giờ cô? Dạ, bên em bây giờ là 2 giờ chiều cô ạ. Rồi, 2 giờ chiều. Ôi cô ơi, đợt này mà em đang lập lại kế hoạch cái cô, tại vì là cứ tránh cái giờ của quýt ấy, mà em cứ trời ơi không tránh được cái giờ nào luôn đấy cô ạ. Đâu, em đang lên kế hoạch lại xem là để chia thời gian ra để mình thực hiện từng cái dự án một đấy, mà em thống kê em buồn cười quá. Giờ để em tính của quyết là từ 3 giờ sáng tới 12 giờ đêm mà, nhưng mà giờ chắc là đây thì em chia sẻ sơ sơ với cô nhé. Ở bên em ấy sẽ bắt đầu là từ 5 rưỡi sáng là có bên thay gân đổi cốt của Chí Quyết này. Sau đó là đến Chí Quyết sẽ từ 5 rưỡi sáng đến 6 rưỡi sáng. Sau đó sẽ trùng với nửa giờ của thầy là từ 6 giờ đến 7 giờ là học phần trí tuệ của thầy Toàn. Sau đó 7 giờ 30 đến 8 giờ là ăn sáng. Sau đó là chuẩn bị cho con đi học.
Sau đó đến trưa bắt đầu là 11:30 đến 1 giờ bắt đầu nấu trưa ăn trưa. Sau đó là từ 1 giờ đến 4 giờ chiều là bắt đầu là bên K36 của thầy. Sau đó là vừa mở hai Zoom, là một bên là nghe các cô phiên dịch, một bên là nghe thầy giảng. Sau đó đến tối bắt đầu từ 9 giờ tối đến 10:30 tối là bắt đầu nghe các cô và nghe Zoom của English ạ, nghe Zoom của tiếng Anh của cô Hoài My với cô An Trang. Sau đó cũng từ 10:30 đến 1:30 sáng thì là bắt đầu là vừa là mentor 6 này, lại là vừa một cái dự án em vừa mới làm cùng với cô Hoa Đặng. Bọn em đã chia sẻ tạo lập giá trị cho một cái chị đấy, chị học, chị rất là ý chí học các cô, và chị học của tầm đó cho nên là có một người mở ra một lớp luôn, có 4 cô phụng sự luôn. Thế là lúc đó cũng là 2 Zoom một lúc. Em sẽ phụ trách chia sẻ vào ngày thứ Bảy Chủ nhật, tại vì là giờ đó ngày thứ Bảy Chủ nhật thì thầy nghỉ nên là em phụ trách chia sẻ bằng 2 ngày đó, còn 3 cô kia thì chia sẻ vào 5 ngày còn lại đó. Thế sau đó là bắt đầu khoảng từ 1:30 sáng đến khoảng mấy giờ sáng ấy là ngủ. Em còn đang chia nhỏ ra hơn để mà làm sao còn có thời gian, ví dụ như là Thụ Đắc là 1,5 giờ một ngày, luyện tập sức khỏe á cô, dành thời gian để nâng cao sức khỏe cũng phải tầm 1,5 tiếng một ngày nữa. Đó, lại còn dù nhiều dự án lắm. Bây giờ là coi như vận dụng tối đa cái học phần về thời gian đấy cô. Mình làm chủ thời gian đang ủng hộ mình mà. Thời gian đang ủng hộ mình đang làm chủ thời gian, mình tối ưu hóa thời gian. Nhưng mà thấy lúc nào cũng rảnh ấy cô. Được cái là đúng là tự nhiên là từ trước em thấy nghe thầy với các thầy cô chia sẻ, phải mình có tâm trạng là lúc nào mình cũng rảnh ấy mình mới học mà, đúng không? Thế là em cứ nghĩ mình vẫn rảnh lắm. Nên là thấy cứ cảm giác như vậy, nhưng mà thấy vui mà không có áp lực á cô. Hơn mình cứ chia sẻ sắp xếp làm sao mình càng nâng cao được cái, em vẫn giữ trọng cái đầu tiên là tâm thái. Những ngày nào mình bao giờ mình cũng giữ tâm thái cân bằng cái hướng dương trước, sau đó là công việc rồi kết quả thì mình sẽ nâng cấp dần đấy cô. Tâm thái đầu tiên, sau đó là đến sức khỏe, hai cái đấy cộng với nhau thì là mình sẽ nâng cấp dần cái hiệu suất công việc của mình lên. Đơn giản mà làm, vui vẻ mà làm, tin tưởng mà làm, nhẹ nhàng mà làm, thường xuyên làm, dụng tâm làm. Vâng ạ, em chọn hai cái yếu tố là đơn giản mà làm và vui vẻ mà làm đầu tiên trước yếu tố khác. Ở đây Hoàng My cũng rảnh lắm, xếp lịch kín từ 3 giờ sáng, giờ chắc xếp luôn tới 2 giờ sáng quá, tại vì deadline tới nơi rồi cho nên là được rảnh lắm. Chắc là xếp lịch kín từ 3 giờ sáng tới 2 giờ sáng ở nhà. Hôm thứ Bảy Chủ nhật nhà em. Lịch của thầy á là từ 3 giờ sáng tới 12 giờ rồi, thì giờ phải tăng ca thêm 2 tiếng để làm tiến sĩ giáo dục, chứ giờ làm sao không thấy không thời gian nào nữa trên. Mai là thi rồi, mai là thi sáng, trưa chiều tối rồi. Hôm thứ Sáu đến hôm thứ Bảy là nhà em đi nghỉ dưỡng trên núi cô, mà sau lúc mà được lên ô tô ấy, bảo trời ơi mình được ngủ rồi ấy, lên ô tô em nhắm mắt và em ngủ miết trên đường đi mấy tiếng đồng hồ luôn. Giống như được ngủ là mừng húng ấy cô. Nói cho cả nhà một bí mật á, là vô cái thứ giờ thể chất á, là cứ vô thế xong cái đó là đi ngủ. Ngon quá cô, vừa vào thế một cái xong là nghỉ ngơi luôn. Vô thế xong ngủ, nhưng mà đến lúc thức dậy là mồ hôi mồ kê, tao nói nó giọt cái như mưa vậy đó, nó giọt tật. Vô cô My ơi, sao mà hay thế, sao cơ? Thế ví dụ tu như là luyện được đến cái mức đấy. Trời ơi, ví dụ như là nằm ép đúng không, là bắt đầu nằm vô thế xong rồi, đúng rồi, là bắt đầu là ngủ. Hoài My có thể ngủ mọi lúc mọi nơi, mà ngủ ở trong mọi tư thế luôn, trong mọi hoàn cảnh luôn. Trời ơi, mong là được có thể ngủ được ở trong mọi hoàn cảnh, nhưng mà cô Hoài My ạ. Tư thế thì chưa đạt đỉnh. Cái mình không nói chứ, chị My đi ngủ xíu, chị My, em thấy chị My ngủ gục rồi kìa. Hôm qua khúc sau buồn ngủ quá, mình lòng kêu chứ, mình lòng kêu Hoài My ơi, sister ơi, đi ngủ xíu đi, sister ơi, đi ngủ xíu đi. Chị Hiếu cũng xin được chia sẻ là từ khi chơi với nhóm này cái mình ăn ngon hơn, mình ngủ ngon hơn, ngủ sâu hơn. Em cũng thấy rằng là đấy, toàn học nằm đâu ngủ đó, 3 giờ dậy xong rồi phải tiêm chính đội, gọi là nằm đâu ngủ đó, ngủ rất sâu.
Có thể Toàn trong hôm tâm nay thức nghe cô hôm nay cô Trang nói rồi. hôm nay mình đi phà mà nằm ngủ, ông kia ông không thèm kêu luôn, có nghĩa là phà nó đi qua đi lại 20 lần. Đấy, nói đến cái kiểu này em cũng nhớ một lần em đi xe buýt về quê, để xong rồi là em cũng bị như thế đó. Thế là đến lúc tỉnh dậy thì tới đáng ra là về quê chồng. Thế xong rồi cuối cùng là bác Tài thì đưa tới gần tới cả nhà quê nhà mình rồi. Cũng ngủ quá, ngủ và xong rồi cảm thấy lúc mà dậy nó ngon lành, cảm giác 2 phút như là đến 20 phút ấy. Cái trạng thái mà được ngủ sâu như vậy thích lắm. Vâng, đã thật lúc đấy cái xong nữa dậy là tỉnh táo. cái bệnh nữa là bệnh hay quên đó nha bà con. Quên khủng khiếp luôn. Quên thế nào hả thầy Hiếu ơi? Nó quên nhiều cái, nó quên vô duyên lắm kìa, nó quên ngang cái ví dụ như để cái gì đó hồi nó quên mất tiêu á, hoặc là làm cái gì đó một ngày tự nhiên nó quên khủng khiếp lắm kìa. Dạ không, em không quên thế mà em chỉ quên ngày với đêm thôi thầy ạ. Không biết ngày đêm gì nữa thôi, cái việc cần làm là cứ gọi là cần làm thì nên làm, mà cần nghỉ ngơi thì nên nghỉ ngơi thôi, còn không thì ngày đêm gì nữa. Em quên ngày đấy thầy ạ, quên ngày ấy nhiều khi là hôm nay là ngày thứ hai phải làm cái này làm cái kia, quên ngày thôi chứ không có quên cái kia. Không, cái này là chúc mừng anh Thiện Hiếu á, tại vì cái trạng thái Clearman này á là thầy cũng cô lập bối cảnh để cho anh em có được cái trạng thái Clearman này á, cho nên là anh cứ mang theo một cái quyển sổ, cần làm cái gì đó thì ghi vô quyển sổ, không có sao hết á. Giai đoạn này nó dài hay nó ngắn cũng tùy phước báu mỗi người nữa, nên là cho nên là anh cứ mang theo cuốn sổ cho chắc, tại vì đến khi nhiều khi tên người thân cũng không nhớ nữa mà thầy Toàn, nhiều khi tên cũng không nhớ, tên con còn không nhớ nữa, em không biết là bây giờ nói về chuyên môn chút xíu nè. Bây giờ ngày xưa Đức Phật đưa cành sen lên thì ngài Maha Ca Diếp ngộ thiền, xong rồi ngài Maha Ca Diếp mới làm cho mấy anh em ở trong có nghĩa là anh em huynh đệ về sau ngộ thiền đó. Rồi trong cái bài kinh Diệu Pháp Liên Hoa đó là Đức Phật có nói ở chỗ này nè, có nghĩa là Đức Phật có ra cái đề kiểm thiền vô ngôn. Nếu mà ai hiểu được cái này là nhận được tự tánh liền. Thứ nhất là con người mình sau khi nhận được Phật tánh rồi thì Như Lai cho, có nghĩa là ông trưởng giả cho tài sản là cái gì. Nếu ai giải được cái này là nhận được tự tánh. Đầu tiên là gã cùng tử đi lạc 50 năm, sau quay về gặp cha mới đầu cho mình tẩy rửa hết ô uế, rồi xong rồi mới cho mình nhận lại tự tánh, xong rồi cho tài sản. Vậy cho tài sản là gì? Ơi cả nhà ơi, biết ơn anh Thiện Hiếu. Đó là một cái đề tài kiểm thiền vô ngôn của Đức Phật Thích Ca trong kinh Diệu Pháp Liên Hoa. Nếu ai phát hiện ra chỗ này là ngộ thiền liền. Dạ, tương đương như các vị tổ ngày xưa. Cả nhà vào sáng ngày mai 3 giờ sáng mình cùng tiếp tục nha anh Hiếu ơi. Bây giờ chúng ta quay lại thầy lên lớp rồi. Dạ, biết ơn anh dụng tâm chia sẻ. Và bây giờ thì chúng ta sẽ chào đón cô anh Trang để đồng hành cùng chúng ta đồng hành với lại buổi chia sẻ buổi tối ngày hôm nay của thầy của mình ha cả nhà. Dạ, một lần nữa rất là biết ơn sự dụng tâm chia sẻ chỉ điểm của anh Thiện Hiếu ha. Mình bắt đầu buổi học buổi tối ngày hôm nay ha cả nhà. Hôm nay chúng ta sẽ đến với cái học phần về năng lượng và thông tin của bao dung vô cùng là đặc biệt các cả nhà. Dạ, biết ơn cả nhà mình. Chúng ta sẽ đi vào năng lượng của bao dung. Anh chị ghi giúp con. Biết ơn cô Hoài. Xin chào cô Anh Trang ạ. Trân trọng biết. Dạ, biết ơn cả nhà mình cùng học, cả nhà cùng nhận năng lượng của bao dung. Được dừng lại. When time and khi tánh tham và tánh tưởng tolerance is the inner state, inner awareness state when time and tưởng as keys. Tham và tưởng. Nên cả nhà. Tham và tưởng. Tham and tưởng.
keys. Trạng thái này nó được khởi This sanh khi nào? state rise, Và chúng ta this ứng dụng nó state như thế nào trong cuộc sống này? start. Ví dụ như một When ai is it đó and nhận how can we kết apply quả it học into our life? của con, Or kết quả của when con không như ý của cái người đó, bất như ý. our Thì theo các chị, when our khả kids năng người đó studying is not as what we want, sân nó chuyển qua theo chiều hướng then âm luôn cả nhà. that's parents, dữ that lắm. person, their sons will go Cả nhà. up to the Gợi nghi nó angry cũng chuyển qua theo directions, chiều hướng âm là hoài nghi and về năng lực của Nghi will con, also hoài nghi tất cả. suspects about their kids studying and suspects every life. Vậy thì do đâu mà có cái sự So, sân đó? where does that son come from? Do trước đó cái người đó làm sao cả nhà? Because previously that person, Trước đó người đó thế nào? Tham what happened to that person về previously? tài, Because về tài they của con, tham and tưởng được không ạ? Tham about tưởng về danh. tài of Về their danh. kids, about danh of their Nhiều kids. người cho con học tập để nở mày nở mặt Some với gia đình. people Tham tưởng về danh. educate their kids because they Thì sự want tham to tưởng show it về off. danh này không như thỏa mãn cái điều chúng ta tham tưởng thì And when lúc đó danh chúng ta is sao? not aligned with our tham and tưởng, Sân lên, we mở cái cửa start rồi mình sun. vậy thì làm sao để cái bao dung nó khởi tạo ngay giây phút đó đây? So how can we have tolerance Thì mình nhìn arise lại at cái that tham tưởng đó minute? là bao dung khởi tạo. How can we be tolerant at that moment? Dừng lại đó, tham tưởng đó, mình vừa Okay. dừng lại So tham we tưởng đó kiss all time and thì ngay tưởng tức khắc á, at that là các moment. chị chấp nhận, các anh chị thấu hiểu Then được liền. immediately we will respect, understand, Khi mình dừng lại tham tưởng and accept. thì ngay tức khắc sao cả nhà? When we are kissing our tham Các anh tưởng, chị dừng lại, các anh chị chấp nhận được không cả nhà? okay, when we kiss them, would we be Dừng able lại, to các anh chị accept? chấp nhận được. Yes, when we kiss all time and tưởng, Thì we lúc will. đó sự be bao able dung to nó bắt đầu accept. nó khởi tạo, So at that moment, tolerance arises. cực kỳ đơn giản. It's very simple. Chỉ có nhắc nhớ thôi chứ không có cái gì gọi là khó khăn. You only need to remind. There's nothing, Vậy there's là no bao dung. difficulty to understand here. Đó là năng lượng của bao dung đó. That is the energy of tolerance. Đúng rồi, dừng lại thôi. We just need to kiss Các it. anh chị dừng lại tham tưởng là Just bao need to dung. kiss Thì out. ngay tức khắc tham bao and dung nó tưởng. sanh liền. Immediately, Đó. tolerance arises. That's it. Chúng ta tìm hiểu về thông tin của bao dung. Now we're going to discuss about the information of tolerance. Bao dung là trạng thái nội tâm không dính mắc cái bất kỳ điều gì diễn ra trong tâm trí. Tolerance Bao is dung an là inner trạng thái nội state tâm of không dính mắc. non-attachment. Tolerance is an inner state of non-attachment. Với bất kỳ điều gì To anything diễn ra trong tâm trí do tác động của occurrings, hoàn cảnh bên ngoài. occurrings in the Bao mind dung là trạng thái nội due tâm không to dính mắc cái bất kỳ external điều gì circumstances. diễn ra trong tâm trí do Um, tác động của hoàn cảnh Tolerance bên is ngoài. an inner state of non-attachment
non-attachment to anything occurring in the mind. Anh Thanh Tuấn có nói là vậy thì khi với giây phút hiện Due to tại external circumstances. There's a thì participant said that dừng lại thì bao dung năng lượng của bao dung sanh ra, phải không? when we are kissing tham and tưởng, then our Bao dung là bản thân mình. then the energies of rồi. tolerance be Về rise. mặt phân tích Is that phân biệt right? á, So về teacher cái người explained nhận that thức nó có vấn đề. in our human Nó natures, vừa khởi sanh thôi. our inner Nó awareness chưa have có tạo ra problems. một cái trạng thái của sự dính mắc vào. Thì So mình đã there's dừng lại. when there's Còn no đã an vui thì không thấy cái đó chút non-attachment, luôn kìa. our Nếu đã an vui đâu tham có and thấy cái tưởng will chuyện kiss. nhìn cái kết quả học tập của con đâu có chuyện gì đâu. Cả nhà hiểu ý không ạ? Nhìn cái kết quả học tập của Có con. hai stop kissing cũng nghĩa là stop luôn á con. Hôm bữa mình có Nếu 4 đã cái từ nhất để thiền. an vui rồi Release, thì nó trên kiss, cái đó rồi. stop, Nên and đã phân end. tích phân biệt rồi thì chúng ta chọn bao dung để phân tích phân biệt. If we already differentiate and distinguish, then we choose tolerant to differentiate and distinguish. Là một ngôn ngữ của nội tâm. And non-attachment is a language of inner being. Dính mắc là một ngôn ngữ của nội tâm. Non-attachment is the language of inner being. Mình dính hình vậy đó. Similar to the word stuck with an Trạng image. thái nội tâm của con người. That is when our inner Mình không thể dùng hình được. Do mình chưa khái niệm gì về hold and the source mình có concept, trạng thái như thế nào hold a certain và mình có khái niệm inner ra sao. state and hold a certain Để mình chưa definition, trạng thái như thế nào, khái niệm ra and sao what và thể hiện mình our có sự inner dính being mắc vào hold a một cái gì certain đó. image. So that is Vậy thì when bao dung á, we attach to là một trạng thái nội tâm không dính certain mắc. things. So Vậy thì mình phân tích cái từ không dính mắc này thử. now we Làm sao để con người talk about the word không dính mắc non-attachment. với bất kỳ điều gì. How can a Trong human cuộc sống này being được. cannot attach to Hiện nay chúng ta anything? đang dính mắc vào cái gì? So Anh chị đang dính mắc what vào cái gì đây? are we currently attached to? Các anh chị mới biết, toàn không biết được. Only you know, I don't know. What do you Các chị attach đang to? dính mắc vào cái What gì do you đây? attach to? Đời sống hôn nhân có bị dính mắc không? In your marriage life, Cả nhà do you attach to that? dính mắc đó nghe. Vật chất là chúng ta có bị dính mắc không? Cả Material. nhà. Material. Do we Tình cảm attach nè. to Tình materials? cảm giữa con người với con người chúng ta có bị dính vào không? Intimacy between Sự nghiệp. the human nghiệp, các anh chị people to dám people. Nói làm thời gian có And bị dính không? career, over time, we often get attached to our career. Và ngay cả And also, cái sự dính mắc lớn nhất của con người là the- dính mắc vào đời sống nhân sinh của một người. the greatest attachment that Người ta human không chấp nhận being được get cái chết attached cả nhà. to is that Các anh chị có để ý con người moment. không chấp nhận được cái chết đúng không? our death. Không, đại đa số không nói hết trơn nha. The majorities, I'm talking about the Nhưng mà majorities, chúng ta not có all cảm of us. giác được. But we can không chấp feel nhận được cái that chết, đúng we are không? unable to accept our death, right? Nên con người của mình đó dính mắc hầu hết với tất cả So, mọi khía cạnh. Our human being, we attach to the sự bao dung majorities của of con người everything. Đa phần chỉ đến từ gốc vật And chất thôi. that attachment Chứ không normally đến của con người relate bao to dung. materials. Thì người đó phải có một cái So sự if a giác ngộ nhân person sinh. have Chị phải làm nói tolerance, cái này. they can transform and have non-attachment to all materials. Nên thông thường á là chúng ta đặt ra một giới hạn cho sự bao dung. We often have a Còn certain, bao dung thật sự with đó certain là limit, không dính mắc vào bất kỳ điều gì cả. with Vậy thì làm sao tolerance. mà không có dính mắc được đây? So how can Vậy we thì trong quá trình tìm con đường not attach to để hạn chế nhất mình đang nói everything? nha, đó là tìm con đường để hạn chế nhất sự dính mắc của So mình we're vào going nhân to sinh này. find out a way to Thì may mắn cho reduce các cao nhân chỉ the điểm most cho toàn attachment một số to cái khái niệm materials.
And all the wise people had pointed out to me that we can do that in the certain circumstances. We don't say that we can do it all, but when we explain about it, we know that when we reduce all the attachments, our life becomes, very lightness. The energies of tolerance will give us a certain lightness. Lightness. Our life will become lighter. This is similar to the freedom in the human life. Serenity in human life. So firstly, we need to have an awareness about cosmic view. We need to have a certain limit, certain awareness about cosmic view. That is when we lost our body, when we leave this body. What can we bring with us? When we leave this body, what can we bring with us? Then all the wise people has pointed out to us what can we leave behind for the next generation. Two things. Firstly, when we left this body, what can we bring with us? And what can we leave behind for the next generations? Everyone, when you leave this body, what can you bring with you and what can you leave behind for your next generations? We need to realize this. Whoever can get enlightened at this point, your life will completely change. Up until this point, we don't say that we die. We don't say that we die. So from this moment on, we won't say that we die, because the word death, dying, whenever we mentioned it, we have the negative inner state. So we're going to switch to use a different word so we can avoid the negative inner state. Okay, the reality about is the same, but to the enlightened being, they were using the word lost this body. Okay. That means that we, our human being, we have another way to go after that. So today is the first time ever in the community class I'm talking about this topic. So in order for you to avoid attachment. So when you hear I'm talking about this, do you understand? It doesn't affect religions, but whoever have nihilistic view, okay, everything I'm talking about will be meaningless. It's very simple, everyone. Please agree with me that we have the same belief that when we left this body, we have another route to go. Okay? So, even though you don't know about it, but can you perceive it?
theo nhà Phật thì có According to còn theo Buddhist các tôn giáo khác perspective, that is how it say. But if you believe in nếu mà chúng ta theo đạo gì đó thì về với thánh, về với thần, về với Chúa. Previous generation, or if you have another religions like believe in God, believe in Jesus Christ, believe in Allah, còn nếu không thì các anh chị về với non sông đất nước. you will go to somewhere, right? Otherwise, we will go back to return to our to the earth. Okay. Nếu bây giờ không theo tôn giáo tín ngưỡng If you don't have any religious belief, then you will think that your body will become part of the earth after you leave this body, right? Đúng không? Vậy thì ai cũng có một điều gì đó trong nội tâm. So, any one of us have something in our inner beings that after we leave this body, we go somewhere. And where is it? Okay, I don't know much about it, but we only know that when we leave this body, what can we bring with us? Okay, we will focus just on that. So, when we can perceive that, and I congratulations to you because you can reduce the attachment to the majority of things. So what can we bring with us? What can we bring with us? Firstly, we bring with us tổng nghiệp. Is that right? If this life we can activate tổng nghiệp thất, tổng nghiệp duyên, tổng nghiệp quả. Oh good. Oh good, thất duyên quả. Then what happened in this life? That means tổng nghiệp in our subconscious mind will remain there, otherwise it will pull us to somewhere that we desire. And then we also bring with us ba khối. When we live in this life, we will form ác đức, accumulate phước đức, công đức. So, is it true that we bring khối tổng nghiệp, ác đức, phước đức, công đức? Is that right, everyone? Is that right? Vậy thì nếu ai tin vào khoa học, so if you believe whoever believe in science and believe in the energies of the cosmic, then according to khối công đức, phước đức, ác đức, we will follow a different route. And whoever go on a certain route, they will need the higher energy to go. So if we will bring with us our phước đức, ác đức, công đức. Okay. So we need to have the good phước đức and công đức and tổng nghiệp. If we realize that when we leave this body, that's all we can bring with us, then you will exchange everything in this world to phước đức. Is that right? Is that right, everyone? If everyone have this realization, have this awareness, then this world will become much better. So that means everyone, whatever they do, they will only think about how can they create value for humanity. So all the money we have in our hand, we will make a plan for the rest of our life to create, to accumulate phước đức and công đức.
And if everyone have the awareness that when we leave this body, we only bring tổng nghiệp, công đức, phước đức, then that person will maximize their learning in order to expand their tổng nghiệp and to kiss all and to activate all the seed in the conditions in the futures, and they will live a life that good enough to have the good tổng nghiệp in the future. Do you understand what I meant? There's a question. The participant said, if I willing to help others, does that mean that I've interfered with the people's tổng nghiệp? The teacher said that we have formula for that. A formula to create value for people. And that doesn't mean we interfere with their tổng nghiệp. Được không? Is that okay? Cả nhà, nếu bây giờ mình everyone, we understand that we bring tổng nghiệp and phước đức, công đức. Later on, does it mean that whatever materials we have now, we will exchange to công đức, phước đức, right? Because all the seed, công and phước, they will change, they will turn into the Buddha seed. So whoever have food is will turn into food, meal, where you sleep, where you stay. So all the seeds of food will turn into material possession in this life. If we can understand that, we will accumulate công and phước, and if we understand that, we'll be able to activate tổng nghiệp thức, tổng nghiệp duyên của mình, tổng nghiệp thức không gì. And when we have clarity, when we have where to go to. Okay. At the end of our life, what to do at the end of our life, okay, to avoid being delusion. Otherwise, we wouldn't be able to open our ability in learning, studying. Okay. So before we left this world, okay, we will fall into the state that we don't know anything. So when we understand that we bring with us tổng nghiệp, then immediately we will continue to study for the rest of our life, and that means our cosmic view and human life view will expand endlessly. So in this life, we will also sow all the good seed of condition, good seed of course. Okay. So at this moment, we will deciding that we will become the good condition, favorable conditions for other people, for them to have good seed. And thirdly, we know that we bring nghiệp quả with us. So why do we need to use all of the good results in this life, good outcome in this life? Whatever we have, we can just use a bit of it. We don't need to use all of it.
Why do we want to use all of it? If we become favorable condition for others, then we need to learn about the lessons fulfilled human awareness about people. Chúng ta hiểu ha cả nhà? We understand that, everyone? Cả nhà nắm được ý Toàn Diệu nói không? So, do you understand what I mean? Nếu chúng ta có nhận thức mất thân mang theo cái If we gì? can realize that when we leave this world, leave this body, what can we bring with us? We're not talking about what we will leave behind yet. Xác định trước. But we need to know exactly what we can bring with us. Then we will know what can we leave behind, right? Normally, everyone thinking that what they want to leave behind first, so they will try to take things from society as much as possible. But we don't know that if we don't possess all of the material things, they will still there. Do you understand what I mean? Cả nhà. Everyone, you understand what I just said? Because we want to leave behind, so day and night we will try to possess everything in this world. And eventually we leave that behind. But if we don't possess them, they're still there. Okay. If we can understand this, I'll be so happy. I might cry days and nights for this. So if there are 10 people be aware of this, this words is better. So just one more person know about this, be aware about this. Then that person will be able to accumulate phước đức and công đức. And eventually they know that they need to accumulate công đức, phước đức, good công đức, phước đức, and they will help other people they support and help other people to study, to learn, to know about this knowledge, and they will create nghiệp quả, and they will share that nghiệp quả to so many people. That means they be able to sow so many good things, good deeds in this life. And just need one person know about that. That person will share with their families, and eventually the whole society know about it. I has been talking about this topic for about 20 years, and I realized I cannot represent this world, but I need to think about what I can bring with me. Understand? So if you realize this, if you can perceive this, I'll cry for a whole month because I'm so happy. Just need 1-2 people know about this, accept this. Just like me 10-20 years ago, I realized it, okay, and I start spreading this message. So if someone in this Zoom can receive this, accept this, know about this, okay. So you understand that. So about 20 years ago, I have this awareness, then I diligently continue doing this. So if you know about this and someone asks you, will you not telling them about it?
Đúng không cả nhà? Is that right? You will tell everybody about it. Okay. You tell everybody that when you leave this body, you will bring with you công đức phước đức, right? Because we know that when we interaction with humans, with everyone, we will be able to activate our tổng nghiệp, okay, in human life. And when we keep the inner peace, tolerance, appreciation, and gratitude in our inner beings, then we'll be able to sow good seeds for other people and helping them to sow good seeds in their life in order to achieve desirable outcome. So automatically on the route that we go, we will be provided with finance, and we'll be able to spread this message for the rest of our life. Pictures that one day our country, Vietnam, everyone receive this knowledge. What do you think? Đúng không cả nhà? Rửa ai mình có một bạn chuyên gia tư vấn huấn luyện nội tâm. Pictures that one day we have 1,000 inner beings called coaching trainer. Okay. Then these people will create value for society every day, and their life will be good. Okay. Although they don't have much money, if they have spare money, you see that I'm rich, but actually they already have holistic wealth. If you see people are rich because they have money and they don't know what to do with that money, but if you know exactly what you need to do with the money, then they already become a person who have holistic wealth already. Do you understand what I've said? Do you understand, everyone? Do you understand what I've just said? If you can understand, I'll love it very much. Thinking about it, how can we have spare money? It's because we don't know what to do with that money. If you already know what to do with that money, okay, you hold that money in real estate, gold, okay. Then one day it generates more money, and still you don't know what to do with it. So think about it. If now you have clarity, you have health, you know exactly what to do with all the material possession, with all your money to activate do tổng nghiệp thức, tổng nghiệp duyên, tập nghiệp quả. Then, okay, let's say temporarily we hold those money in real estate, in gold, in all the material possession. So what for? Okay. What for? Eventually they generate money, and then we still have spare money. What are we going to do with that? Is that right? Okay, now when we have health, good health, we have clarity, we still have good blessings, then is it be better that we sit down with those people who have money and help them to utilize the money to create value for society? Okay. Otherwise, at the end of your life, you just leave all that money for all those institutions to help you to use that money in a suitable way. These countries have lots of things to do. There's lacking of physical place to help kids to improve their health, to help people to elevate their inner awareness about health.
So our country, mỗi tỉnh còn thiếu nữa mà. at every province still lacking this facility. Nhiều lắm, khu trú tạm thời được nhưng mà phải xài. Okay, so we can hold our money somewhere, but we need to use it wisely. And if we have the plan to use our money wisely, then by the time we have money, it's very difficult to use. Because everyone thinking about keeping the money, holding the money. So lucky for me that when I just have spare, little bit spare money, I already thinking about how to use it wisely. And one day my kids came to me and told me that, Daddy, when I have $1 million, I will send 100,000 dollars for you. And I asked him, what is it for? Anh chị hiểu ý này không ạ? Tới con cái xung quanh bắt đầu không hiểu, không phải là. So my kids start understanding that they will not take much. Talking about if we have no possession, then we will just raise and initiate the idea to have it. Được không cả nhà? Is that okay, everyone? Chúng ta nắm được tới ý đây không? Do you understand up to here? Đó là cái khái niệm mà chúng ta cần hiểu. So that is a concept that you need to understand. So later on, we use this word and not being vague about it. So possess without possessing. This is a way for us to minimize our attachment to knowledge, relationships, and the outcomes. So that is my observation. So you need to observe more to see more for yourself. Làm sao duy trì không dính mắc hả? How can we maintain this without get attached? Làm sao duy trì không dính mắc hả? How can we maintain this without get attaching? Định và buông đó cả nhà. So because we have the formula for it, we không dính mắc. Vậy thì còn khái niệm định we tâm do thì sao? not. Thì mình định rồi mình buông đó. Nhớ không cả nhà? Có nhớ học không trước? Do you remember previously we were talking about focus and release? Mình nhớ học định buông không? Định buông đó. Do you remember we're talking about focusing and releasing? Thì khi đó mình dùng trí tuệ bậc 3 giúp đỡ. So at that moment we can use the third level of wisdom to help us. Luân hồi á. Định buông á. Okay. Reincarnations. Focus and release. Được khen cả nhà. Nắm tới đây ha. It's okay, everyone. We understand up to here. So, tolerance, the origins of tolerance depends on if we have the awareness that the root cause of life starts from us. The awareness that the origins of life starts from us. From us, everything come about. Because of our tham tưởng, it decides everything's in our life. So from that awareness, it is the foundation
for everything else to come about in our life. Okay. Without this awareness, we won't know. We won't. We will blaming on other people and blaming. Is that okay? So when we understand this, all the problems in our life, we know that it all starts from us. Because of us, we have those outcomes. So the deepest awareness of tolerance lies there. So if we understand that, it will be simpler for us to stop all kissing or tham tưởng. And even we chose the parents that we born into this world when we learn about nghiệp mệnh, about karma. Right? So we can't resent anyone in this world. Okay? And we don't have the right to resent anyone. We don't have the right, no one have the right to resent us. So we need to appreciate and grateful for the life that we have. This is not just theory. Okay? We're not just sit here and talk theory only, but it's lies in our awareness. And if we aware that the root cause of life starts from us, from our mental image, our source concepts, our energy vibration frequency, then when we we're being reminded of this, then we'll be able to keys our tham tưởng. But if we keep constantly reminding, and we need to remind ourselves that what can we bring with us later on, then we will have the awareness of possess without possessing very deeply. And now we just need to talk about what we can leave behind for the next generations. And if we know that, we will be able to go very smoothly in this life. Okay. Only family educator been sharing this knowledge in detail. But today, I will let you know what can we leave behind for our next generation. If you allowed me to think to advise you, then initially we can give our kids the philosophy. Do you agree with me that if our kids have a philosophy to live, if our kid can live with philosophy, if our kids can live with a philosophy, if our kids have philosophy to live, do you feel comfortable? You feel safe about it? Sống chung nhiều khi bà thấy mình có vấn đề không chừng, ví dụ. Nhưng mà nếu mà con cái nó có chiếc maybe my mom feel that I have problems with this, but when our kids have a philosophy to live by, do you feel safe about it? If you don't have too much tham tưởng to become a certain people. Okay. Mình đã thấy con đưa đường đi của con đã sáng rồi. Thì đối với con cái nó có triết lý sống, con cực kỳ an tâm. To me, if my kids have a philosophy to live by, I feel very good nhưng about mà it. Nếu con sống có triết lý giáo dục tận gốc nữa thì sao cả nhà? If our kids have a life philosophy Cả nhà. of withology,
what will happen everyone. Mình nghe cái khái niệm cơ bản của giáo dục tận gốc nè. Giáo dục tận gốc nhằm nâng The definitions of Withologies in order to elevate inner awareness, elevate level of wisdom, and help people to live in holistic wealth, okay, rich in wisdom, rich in meditation, rich in virtue, rich in character, rich in competence, rich in physics, rich in materials, help people life to become simpler, happier, joyful, lighter, and we have a certain principle and law to live by. So the result of life philosophies, if we follow it, then if our children follow Withologies, then in the future our kids will be will have holistic wealth, will master finance, inner being, health, and our kids will become the wise, the helper, the connector, okay, the wise guide, the helper help, okay, the connector to connect, the talent to shoulder, the guru to lead, and our teacher can become, our children can become teacher to give principles, become expert to give thinking, and become sage to open wisdom for others. So, do you think if our children can achieve, okay, those images, do you think that's be good? Good for them. This will be good for them. So you understand me, everyone. Cái hệ quy chiếu là công đức phước đức làm nền tảng. So we use the reference system, the standardized reference systems of Công Đức Phước Đức is the foundation, and we use the source, benefit source concept is the foundation. So our kids can have fully awareness of this life, where the root cause of their life come from, and to build the kids' plans. Okay. So those people are family educator or the mentor or the business owner, okay, and these are what we leave behind for our next generations. Okay. The last thing we leave behind is tạo ra một cái hệ sinh thái cơ sở vật chất we need to create để cho các con trưởng thành. Tại vì chính công cụ phương tiện chính là sức bật. We use all the tools and means to help us. Thì chúng ta sẽ phát triển hơn. Ví dụ như and we be able to develop more. For example, the whole community is focusing on pickleball recently, and I'm going to use pickleball to train all the kids in the community for them to improve their health, improve their learning how to be diligent in daily activity. And for example, if now I have only one ball and we're practicing to hit it, then how long did it take for us to become professional? But if we have 1,000 balls and we practice every day, then we're practicing to hit the ball, right? Then it will be quicker for us to become professional in pickleball, right? If we can buy a shooting machine and we put in it 1,000 ball, okay, it's automatically shoot it out first, okay, then would that even better for us to do it by ourselves?
Vậy thì công cụ phương tiện làm súc vật nó khác à? So we use tools and làm means điều gì đó as a mấy resource năm ta mới to có thể help được. us Thì mình có công to cụ phương tiện thì sao? speed up, Thì nhanh. okay, Giống như thời gian the này process. thì AI, nếu chúng ta có hiểu được về AI để trợ So lý if cuộc sống cho các we chị, understand about AI, thì những thông tin, những then kiến thức, that những will sự help our chúng life ta có thể tremendously. từ nghiên cứu, hiểu thì And thông qua AI, obviously, we ta can cũng diligently công việc rồi learn chúng ta about nhẹ it nhàng while we live, while we studying and everything. được không? Rồi nếu mà chúng ta có tài chính, If we have cái trong money, quá trình chúng ta tập we luyện, have finance, cái chúng ta during bạn nào đó AI đang also số 1, số be 2, able số to 3, help số with 5, số 6, planning, số 7, số 8, số 9, số 10 của thế giới. give us the plans Về for chỉ cho chúng ta, our thì các anh chị nghĩ practicing sao? in pickleball. And if we have money, that will also help Nếu chúng us. ta mời số 1, số Okay. 2, số 3 của thế giới, We have khuyên a lot giáo of money, giảng then về we'll be able chỉ cho to các bạn nhỏ, invite all các of em, the các con mình á, famous để học tập, trainer thì các in chị the nghĩ world to our Dạ, organization, so they can train our kids, they can train all the mentor and master, Bà con so cả they nhà. can become better in Vài bữa pickleball, pickleball. right? Các chị giữ hình giúp Toàn. Sau khi các So, chị tập, hold an phát image triển for ra, me chúng ta bồi that dưỡng đứa trẻ. in the near futures, Từ we'll be cái able tầm to train thứ all hai, of our tháng, kids in the có mời community trong top 10 của thế giới Okay. về. to be able to train Cái bồi by dưỡng the top cái people chương in the trình world. cho con trái của chúng ta. Okay. Cỡ khoảng 10 năm thôi là trình độ And về của chúng ta maybe nó nằm tầm in tháng. about 10 years, our Không lẽ ability 5 năm đến 10 in năm thì trình độ chúng ta nằm tầm pickleball tháng. will be so different in the world level. Tại sao phải lựa chọn môn pickleball nè? Why did I choose pickleball? Someone asked. Chúng ta đang có bơi lội, đang có chạy bộ. Because currently we already have swimming, we already have running, we have many others, other sports that we are doing currently, but we try to choose a sport that in the future we can compete with the world, which other sport become professional is not easy to compete with other countries, but with pickleball is a newly upcoming sport. Còn chúng ta nhảy vô bất kỳ môn nào hiện nay của thể thao đều không nằm trong top của thế giới được. So any other sport that nếu chúng ta đầu tư bài bản we ngay can bây giờ, choose, we are unable to become the best in the world in the next 10 years, but only pickleball because it is a new and upcoming sport. We don't need to give a lot of energies. Okay. So if we invest in it right now, maybe 10 years later, everything will change. Our country can even go compete with all other countries in the world. Thấy gì chứ cũng không thành gì đâu cả nhà. Tại vì người chơi á, họ không có được chơi bài bản để phát triển. Từ từ người ta chơi vui chơi giải trí, người ta nghỉ hết. Tại vì chơi thời gian không trưởng thành á, không phát triển á. A lot of people start practicing pickleball and over time they start giving it up. Okay. Because there is no routine and there's no significant investment in pickleball in Vietnam right now. So this is what our organization do. We will invest and make this sport become something that the whole organization can practice, can be trained professionally. Okay. Otherwise, we will give it up after a while. We'll get bored and give it up after a while. Giờ 11 của đó cả nhà. Okay. It's 11. Để lại cái này. 11 past 10 already. So I leave you with this knowledge, so you don't get attached to all of the materials in this world. What can we bring? What can we leave behind after we leave this body? So this is what we can leave behind for our next generation.
Okay, and if we be aware of it, know about this, bắt đầu và kết thúc á, we will qua thời feel gian it trong đó, lighter on the way to không có nhận thức. Khi mình bắt đầu mình phải nghĩ tới giây phút nào mình kết thúc. So if we think about the moment that we leave this body, we know exactly what we bring with us, and we know exactly what we can leave behind for our next generation. So with me, I hold the intention that the next 50 years I will have 20 million Vietnamese children, and help all the parents to get to create more value for this society. So we don't get attached to all the material, so the relationships or the knowledge that we have. And I know that you all have the great ability in learning. So I'm going to accompany with you on this journey. And if you want to spread this knowledge, then you know about this, and it will be easier for you to spread, to share this to other people. And know about this, people will know where will have the end in mind, and they do not get attached to certain things that happen in their daily life. So these are all the awareness that help us to live simpler and do not get attached to materials, relationships, and other things. And maybe one day we don't need to bother about tolerance. We only have inner peace, appreciation, and gratitude in our heart. That is the best day. Until one day, this world, the people, whatever people do in this world, will do not need your tolerance anymore. You do not have to tolerate them. Okay. But inside of you, you hold on to your heart, the meditations of inner peace, appreciation, and gratitude. Thank you ever so much for your presence here. Okay. There's a participant named Khang, and our teacher gave compliment to him. And he said that one day, doesn't matter what's going on in the world, doesn't matter with whoever brings anything to you in your life, you do not need to be tolerant anymore. You only have inner peace, appreciation, and gratitude inside your heart. Okay, the participant interacting with our teacher. He inviting him to go to Dalat, because that is where the teacher is based right now. So teacher just want to say hello to him. So one day in his life, the teacher hoped that there's no need to be tolerant. We only have inner peace, appreciation, and gratitude. And the session is dismissed here. Our teachers open the mic for everyone to say goodbye to each other. And see you all for the rest of this life. Bye bye everyone. Bye the whole house. Okay, so the session
dismiss, finish. I see we have a new participant in our Zoom. So Jimmy, please, Sister Me, yes, please take it over. Thank you very much for everyone's Thank for you so much. listening and everything. Thank you so much, Teacher An Trang, already translates precious knowledge with us this evening. I see Teacher Grant and Thầy An is a new into our Zoom. Yes, so a good evening. Thầy An. Mình có thể mở mic mình nói chuyện một chút được không ạ? Dạ, chào cô Hoài My, chào thầy An ạ. Dạ, chào thầy An. Dạ. Anh Trang, chào cô My, chào cô Tâm An, chào cả nhà. Dạ. Thầy An ở đâu đấy thầy? Dạ, ở Quảng Ngãi, cô, Quảng Ngãi, đang làm mentor 6 cô. À thế ạ. Chào mừng thầy đến với nhóm dịch ạ. Biết ơn thầy, biết ơn sự hiện diện của thầy. Nhà 217. Dạ, biết ơn thầy An đã đồng hành cùng hưởng thụ học tập buổi tối ngày hôm nay với lại cô An Trang cùng với lại cả nhà. Biết ơn thầy cùng gia đình. Thấy có bà xã kế bên đúng không ạ? Dạ, mentor 7 tương lai con. Dạ, biết ơn mentor 7. Chúc mừng hiện thực vợ chồng thầy, gọi là vợ chồng đồng ngôn, đồng thuận, đồng hành. What a beautiful lady. Hello, You're lucky, Thầy. Hi guys, how's it going? Hi, Teacher Grant. Yes, yes, hi. Vous parlez en français? Excuse me, cô Trang, anh nói tiếng Việt. Thầy Grant là thầy của Andy, của thầy của con em. Yeah. Mới giới thiệu cho thầy Grant á, cô Trang nói chuyện sơ. Okay. So Teacher Grant, you are the teachers of Anne's children. Mm-hmm. Welcome to the session. Yes, thank you. He invited me. I don't know if he wants me to share this, but he's being very gracious, or they've been very gracious. I do these open classes. I don't announce, oh, please give me, or can you give me? It's rare. And the only reasons I've suggested it is because parents go, hey, Teacher Grant, why don't you ask the parents? So I word it in a way where it doesn't sound like I'm the one asking. I say, parents have asked me how they can support me. Here's how you can support me. And I don't even think in the group I've ever mentioned it to them in that group. He just said, what's your bank account? And I gave it to him. But typically I'll announce it, and I don't really get, this is not, when I say this, I'm not complaining at all. I want just like that. I want to be like on the record, like I'm not complaining. I'll post it and I'll go, hey, here's my bank code. If you got to make me a coffee, go for it. Anything little, anything big, doesn't matter. You know, I'll say it differently than I'm saying it to you, but like, I don't get it. I don't get donations often. I don't ask for them. I don't expect it. I just do it. I do it, and if they want to give, they give. I had a parent give me an amount. Mr. Ann gave me, an amount twice. I'm very, very, very thankful. I had one parent give me 25. And I know how hard it is for some rural areas, and I'm still thankful. I'm like, wow, thank you so much. Someone gave me an amount, and again, I know her situation. They're usually the what do they call it, the rural areas, the villages and stuff. Yeah. I know from what I understand. If I'm wrong, you can say, hey, you're lying to you, Teacher Grant. But I understand that families in the villages make a minimal amount. They may be lower. Yeah, that's right. Again, I might be wrong. You can correct me, but they give it sometimes. And I know, even though it might look little to some people, it's so heartwarming for me. So I don't think about it, I just do it. And I've been doing these open classes, not the one for their son, but on my weekend classes, for almost 4 years. I've been opening them. Wow. And that's a long time.
And I for just your do it. dedication. I don't have expectations, you know. So I do it, and they come, they go, and they're happy. They're whatever, you know. And usually it turns into a paying class. So parents go, hey, I want you to myself. How do I have you to myself? You know, Right. like my kid's in a class of 15 in the open class. Do you have a smaller class? You go, yeah, but it's gonna, you know, cost a little bit of money. Yes, sure. You know, it's like if you give a presentation on how to make money, Yeah. you know, you have 100 people, but someone wants that consultation, only me, then they pay you. You know what? Yes. Okay. So. Oh, that's good. Thank you for being a doer. Thank you for your dedications in those open class. Yeah. To sorry, I'm an American, so we talk too much. So I apologize if I was too wordy. No worry. So what Anne already told you about this? Yeah, I just didn't understand the. He mentioned, and he gave it in English. It's like inner human, inner being. So can you kind of explain that to me? What that means? So currently we are running some open class, like similar to what you do to the community. So what we are doing is to help our community, the Vietnamese people, to elevate their inner awareness. And by having the right awareness, they be able to live better. So if I had to put in the concise sentence, then what I can tell you. But the whole session going on for about 21 days. So every day we have about 3-hour session. And so all of these are, they're not free, but these are, we sharing it as the participant can pay as much as they wish. So they're joining in, they see the value of it, they can pay as they see the value, as much as they can see the value. If they perceive the value is a lot, they can pay a lot. If they don't perceive it doesn't have any value to them, then it's fine, they don't need to pay anything. So that's how the session go on. And every month we have, nearly every month, we have 21 sessions that continuously every single day. So between 7 o'clock in the evening, I'm talking about Vietnamese time, Vietnam time. I'm in Vietnam. Yeah. Oh, right. I live in Ho Chi. Awesome. Because I'm in America right now. So between 7 in the evening to about 9:30. But today is going a little bit longer. But about 9:30, 10:30. Yeah. And during that time, we are taking people back to where the root cause of their life come from. We're looking at our life in the 3 different perspectives, in the scientific perspective, in religious perspective, in a common sense perspective, you know. So all of those perspectives actually affects our life. Doesn't matter if we have religions or not. Doesn't matter if we learn about science or not. So those perspectives affect our life. And how can we know the root cause of our life come from each perspective? So that's what we are telling people about. And also we helping people to understand not only about human life views, we're helping them to open up to cosmic view. So we talk a little bit about universal cosmic perspective. That's not really many people talk about, because, you know, imagine, picture that if you stand on the top of highest mountain, right, you'll be able to see the whole pictures of the world. But if you only stand on highest building in the world now, what is it? You can only see part of it, right? But if you be able to see the whole world, be able to see your whole life. Let's say those people who fly outside of the earth and they're looking down into earth, right? The astronaut, when they're looking down to earth, they see we are very small people, human being. And but as we are living in our daily life, we always get stuck into bread and butter,
earn a living, all sort of stuff, and then we got stuck to certain relationships. We got stuck to a certain materials, and by doing that, we kind of stuck in a vicious cycle. So how can we get out of it? And if we have already tried a lot in our life, we have worked so hard, we have living to our best, we have doing all the good things that we can, but why in our life we still have a lot of things that we are not happy with? Why there are certain relationships that we are not comfortable with? So we are explaining to the root cause of all of those. Okay, and from then on, when we all understand the cause of it, so like the cause of effect, okay, we understand the cause of it, we be able to transform our life. Okay, from the foundation of understand where the root cause of our life come from, we be able to transform it. And then how can we transform it? Okay, we have the formula, we have the principle, we have the law to be able to do all of that. And with all of the formula, principle to do is help people to be easier to transform their life and to live a fulfilled life. Everything they do later in their life, they be able to achieve the desirable outcome. Okay, so that's roughly what we're doing here. Yeah. Beautiful explanation. I understood everything. So thank you for that. Thank you, and hope you be able to join in the next few sessions, although it's already it's already session 14 already. Forgive me, if you're holding them at 7, that's I have classes during that time, unfortunately. The only time I'd be able to join would be like, and basically I'd be coming in about maybe 8:30. Well, today, for example, I wouldn't be able to come until now, but so typically, unless it's Thursday, maybe Thursday at 8 I can join, but it depends. No problem. I'll talk to Andy's Easter's father-in-law about the timetable and stuff. I'm interested, always listen and hear different perspectives and stuff. Again, not to take up too much more time, but I kind of resonate with kind of your philosophical you just talked about. I always say, I don't know if he hears me say this to kids, I don't know how many of those kids understand. I say, live, love, life. Yeah. And whether the kids understand that, I have no idea, but I don't know why, I always end my classes with that, live, love, life. Mm-hmm. And I tell them, get lots of rest, drink lots of water, have lots of fun, enjoy. And I say that fast, and I know these are kids. Maybe they hear parts of it, maybe they don't. Do they understand live, love, life? Probably not. But many people understand. I always say, they might hear those words. I live, I know love, I know love, life, live, love, life. I don't know why I say it, I don't know how I came up with it, but I always end my classes that way. And it just gives them a sense. And I always tell the kids I love them. I love them. You guys are awesome and amazing. Just in case if they don't hear it enough, they're hearing it from me. Yeah. So that's just kind of my motto. I don't know what the label is. I label it as me. This is just me. I don't affiliate myself with anyone or anything. I had one time when I was a kid. I helped an old lady out to the, this is like maybe middle school, grade 7. Helped the old lady out to the car. Oh, you must be with the Boy Scouts. I go, no. It's always, if you do something good, you must belong to somebody. But they don't ever want to give you credit. That's what everyone always assumes. And I'll say one more thing. I don't know if it's going to be, what's the word, controversial. I did another nice speech. Oh, you must be a man of God. No. I did it because I did it. Yeah, that's right. Stop giving everyone else credit. Like I'm the one that did it. Yeah. I
I know somebody who had been dry, who had been sober for a year, and this person made a post, very happy, very thrilled. I've been sober for a year. And I go, oh, God is giving you lots of power. And the person responded, this has nothing to do with God. I'm the one that did it. Like, so I like your, I like your philosophical outlook and stuff. I like that. So if I do have an opportunity, I do hope I can join. Yeah, you're welcome anytime. Although we're going to the last few sessions of the whole 21 days. Yeah. But next month we will continue having it every single month. So every single month we run 21 day sessions, and obviously as a teacher you often have the class in the evening and afternoon. I totally understand. Yeah, So maybe difficult. you are welcome I'll whenever try you're if I free. can. I'll try if I can. And I'll do what I can. So yeah. But thank you again. I will leave so I stop talking. Maybe I should leave. Otherwise I'll keep talking. It's alright, same as me. I can't stop talking either. Yeah, I'll mute myself. It's alright. Thanks a lot for being here anyway. Okay. Rồi. Thank you thầy An for inviting New friends. Để còn đang đợi cô hả cô trai? Hồi nãy em đọc tin nhắn. Hả? Thầy nói sao? Ai gọi em? Làm hết hồn. Ai gọi em vậy thầy? Em nghe chưa kịp. Nãy cô nói chuyện với cái anh Grant, em nghe chưa kịp, em chưa hiểu lắm. Dạ. Rồi, chưa kịp chào ra rồi. Ok. Giọng của thầy Grant là từ England phải không? Em cũng chưa có. Nghe thầy nói là Mỹ Chưa có rõ lắm cô. Dạ. Cô là đang ở Mỹ luôn hả cô Trang? Dạ em ở Mỹ. Mà giọng thầy Grant là ở đâu bên châu Âu á? Dạ. Dạ, tại giọng Mỹ thì họ nói nhẹ hơn. Mỹ họ nói nhẹ hơn. Khó ghê á. Nhẹ hơn, giọng đó kiểu như là London như chồng An Trang á. Nói không ai nghe được hết á. Có mình nghe được thôi, với lại người của mình nghe được thôi. Dạ. Tôi nghe thầy nói là American. Dạ. Có thể là American cũng có nhiều accent. American cũng có nhiều accent. Bắc Mỹ, Trung Mỹ, Nam Mỹ, Tây Mỹ cũng giống như Việt Nam mình có Bắc, Trung, Nam vậy đó. Thì American cũng có nhiều cái accent mà Anh Trang chỉ nghe được là accent của Anh, Mỹ với lại là Úc thôi, chứ hay là Ấn Độ thôi, hay là Mã Lai thôi. Chứ còn mà ở trong Mỹ á, thì ví dụ người đến từ vùng miền Bắc, người đến từ miền Nam thì Anh Trang vẫn chưa có nghe ra cái accent của họ khác nhau như thế nào. Mình nghe được họ nói gì thôi, chứ để mà phân biệt được người nào là vùng Nam, người nào là vùng Bắc á, thì đến ngay cả tiếng Việt đây nhiều khi Anh Trang cũng không biết. Hồi đó Anh Trang nghe thầy Trần Việt Quân, Anh Trang cứ tưởng là giọng miền Nam á thầy cả nhà. Cái Anh Trang để mẹ Trang nghe nó nổ thầy này miền Bắc. Mình cũng chưa phân biệt được. Dạ. Biết ơn. Dạ, cũng đang muốn theo học cái tiếng Anh nội tâm này lắm, mà dạo này học ở bên Mentor 6 học nhiều quá. Mentor 6 từ từ, Mentor 6 từ từ đi. Mentor 6 từ từ. Kêu là chắc cũng phải lên hậu master rồi mới có thời gian học cái này quá. Rồi từ từ thầy sẽ chỉ giao cho mọi người hết mà. Các anh chị em ở đây là để huân tập sau này mà phục vụ cho các Mentor 6, Mentor 7 thôi chứ đâu. Cô Jasmine, dạ, cô Quyên, dạ. Cô Xuân, cô Thư, cô... Dạ vâng ạ. Em ở đây huân tập là để sau này phục vụ cho các thầy cô được tốt hơn thôi. Chứ giờ còn làm gì nữa. Dạ, biết ơn cô trai. Lúc đầu chưa vô học Mentor 6 á, lúc đó còn có thời gian, còn vô học mấy cái kênh YouTube của cô Anh Trang với lại thầy Frank Vương á.
Dạ. Thiện lương ha. Mà từ khi vô học mentor 6 cái tùm lum thứ hết tập Ngọc. trung vào một cái đi rồi sau này tại vì Ngọc cái việc trong tiếng kiến Anh thức. này thầy cũng sẽ kêu Iwit chuyển giao cho mọi người thôi à. Dạ. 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 Cũng đang theo học ở Evic. Hình như là cô Lê Thị Hoài My là cũng bên Evic hay sao nè. Thì cô Hoài My cũng từng hỗ trợ Iwit. Sau này thì cô ít hỗ trợ hơn nhưng mà cô đang trong team viết sách nè, cô đang phụng sự bên WhatsApp nè, nói chung cô Hoài My là ở khắp mọi nơi. Giờ cô đang ở nội trú mentor Master 4. Master nội 4. trú master chứ master 4 dạ. Đó, cho nên là cô My ở khắp mọi nơi, phụng sự cống hiến gánh vác everywhere. Phụng sự xuyên thời gian luôn ấy. Ngưỡng mộ cái gì quá ha. Trời ơi, chị vợ mentor 7 hả? Đẹp gái quá, sáng lạng quá. Nhà này hạnh phúc ghê. Cặp đôi hạnh phúc. Đồng ngôn, đồng thuận, đồng hành. Đang dùng đủ diệu kế hết rồi. Diệu kế chứ gì. Vì yêu thương mà mình chia sẻ thôi. Còn đã cùng trên chuyến thuyền là cùng nhân duyên rồi, đâu thoát đi được. Cần chia kế đâu mà. Dạ, hy vọng vậy cô. Thầy hai vợ chồng thầy có mấy bé? Dạ có một bé là cô, một bé 8 tuổi là cô. Nay không dám đẻ. Bây giờ tự nhiên học nội tâm muốn đẻ. Dạ. Vậy hả? Giờ bắt chước thì toàn trời sinh hoa sinh cỏ chắc phải đẻ thêm. Càng đẻ càng đẹp đó. Ngày trước là không. Ngày trước là không một thôi. Này nọ rồi với nay sao rồi đổi máu với sao. Vậy hả? Bé 8 tuổi là bằng bé Bình An nhà Jasmine. Bé nhà chị An Trang có một bé 9 tuổi hay sao ấy đúng không? Dạ không, 7 tuổi mà năm nay cũng chuẩn bị lên 8 dạ. Chị An Trang là có 3 bé đó. Trời ơi, siêu nhân tài, học tập siêu tài gánh đó. Học viết cũng nhiều con lắm nha. Bữa đi học thấy hỏi nhỏ hơn mình mà cứ báo 3 con. 2 3 con này nhỏ 90 chín mấy mà cũng 2 3 con. Trời ơi, nhỏ lắm. Cái thời đại bây giờ kinh khủng. năng lực coi như là điều hành kinh khủng. Năng lực sản xuất và điều hành. Okay. Cô Anh Trang là hồi cô học mentor mấy vậy cô Anh Trang? Dạ, Anh Trang mentor 4, master 3, đang học hậu master. Dạ. Dạ. Wow. Dạ, mentor 4. Cô Jasmine là mentor 5, master 4. Dạ. Chuẩn bị năm sau lên hậu master. Nói về quá khứ tương lai nên quá khứ hiện tại rồi prediction tương lai. Master offline cô An Trang ơi. Yes. Đặt ý. Đang phải ủng hộ từ bây giờ. Master offline. Offline thì học Đà Lạt sướng này. Mát mẻ. Đem thêm mấy đứa nhỏ về nữa. Chị An Trang mua vé về đại hội tổng kết Master 4 không? Để xem cái đã, chắc là phải chờ sau cái vụ Ironman Thụy Sĩ cái đã. Tại vì năm vừa rồi Trang đi nhiều quá mà năm nay Trang lại sổ một đống ra nữa thì Trang sợ. Sợ ông chồng không sợ thôi chứ mình thì không sợ. Ông chồng sợ ông chạy mất dép. Tháng 10 vợ chồng chị sang đúng không? Tháng 6 đầu 1 tháng 6 là Ironman. Dạ, tại vì tháng 5 thi Ironman ở bên đó, biết tại sao không? Tại vì tháng 5 là nguyên cả tháng 5 ảnh có meeting ở bên đấy gần cả hơn nửa tháng. Thế sau đó là đến cuối tháng thì hết. Thì đầu tháng 1 á, đầu tháng 6 thì lại có cái chương trình Ironman ở Thụy Sĩ. Cho nên là tiện thể anh đang ở bên đó thì bay qua Thụy Sĩ luôn. Dạ. Trước khi sang nhớ ới em vài tuần nhé. Yeah, chắc chắn rồi. Bữa là đã nhắn rồi, nhờ vả rồi. Bữa nhắn cô gì? Quên mất tiêu rồi, cô gì đang học tâm thái đó. Cô Bình đúng không? Kim Bình đúng không? Kim Bình. Không phải cô gì mà làm yoga.
mà đẹp gái làm yoga. Chị Diễm. Cô Diễm nhắn cô Diễm là cô Diễm bảo cô Diễm chưa chấp rồi đó, nhưng mà cái sau cô Diễm đăng ký vô cái chương trình phong thái, cái cô Diễm bảo là phải đi tổng kết phong thái ở Việt Nam ngay trúng tháng 6 luôn, cuối tháng 5 là tháng 6 luôn. Vâng. Thì cả chị Diễm hôm trước em cũng ra gặp chị Diễm đấy, hôm trước đến nhà chị Diễm. Dạ. Vâng. Jasmine đang ở Thụy Sĩ cả nhà. Người chị đẹp mà chị người chị chắc chị ơi. Chắc lắm, người chị chắc nghịch luôn, cảm thấy chắc một khỏe dã man cũng chả gì luôn ấy. Đẹp. Chứ nhìn thấy ảnh của chị trên Facebook là mình mê. Đẹp. Kiểu như là kiểu đẹp cái kiểu mà quý phái, rồi bên đó là dạng như là mấy cái người nhà giàu tài phiệt á, thích chị lắm. Kiểu như là tầng lớp thượng lưu ấy chị. Chị rồi. Diễm đẹp và sang mà giống kiểu thượng lưu nhưng mà chị gần gũi lắm. Gì nhỉ, chị Diễm đang có kế hoạch về Việt Nam á. Đúng rồi, chị nói là chị sẽ về tổng kết phong thái mà. Không, chị về hẳn á. Ồ, vậy hả? Về luôn á hả? Nếu mà em không nhầm thì chị định về hẳn mà. Chị dự tính là về chuyển hẳn mà. Ok, vậy cũng tốt, tại vì học sinh của chị toàn là online thôi mà. Dạ. Biết hơn. Rồi. Nói chung là thôi cứ vào quýt, đúng là toàn bên cạnh toàn các siêu nhân tài, nên là thôi mình chắc là cũng là siêu nhân tài tiếp theo ha. Đặt ý thế thôi, rồi xong rồi buông. Đặt ý thế thôi xong rồi buông, không có dính mắt. Kiểu gì cũng phải ngâm nước một ít đúng không chị Anh Trang? Không có dính mắt, có cũng được, không có cũng được. Về được quê xưa là mừng. Anh Hiếu ha, anh Hiếu đâu rồi, la ra rồi. Ta chắc đi pickleball với cô My rồi. Rồi xuống hội trường. Đây. Em here. Từ xuống hội trường luôn rồi chứ. Gì cũng được anh Hiếu, ở trên đời trời này có cũng được, không có cũng được. Tín chỉ của Thiền Tông thì làm nào anh nhỉ? Mình đăng ký vào muốn có tín chỉ của Thiền Tông thì làm thế nào? Yếu chỉ đúng không? Yếu chỉ thì em đầu tiên em đăng ký, có cái tờ giấy đăng ký á. Dạ. Em đăng ký xong rồi thì có link ở chùa sẽ gọi để mà kiểm thiền. Ban kiểm thiền của chùa gọi trực tiếp để kiểm thiền. Chùa có gọi bằng Zalo không? Có. Vậy thì em sẵn sàng chưa? Em sẵn sàng chưa để anh hỗ trợ cái phần đó cho, để nhờ ban kiểm thiền gọi cho em. Em chưa đọc chưa gì em. Em chưa có sách nữa nè. Vậy hả? Bây giờ em có cần sách không, anh chuyển qua cho. Nhưng mà chuyển vào cách nào? Sách mềm chứ phải sách Vậy cứng. thì chuyển cho em sách mềm đi, tại vì sách cứng ở bên em ở bên Thụy Sĩ nó thuộc cái dạng kiểu như heo hút ý. Và giống như chị An Trang bên Mỹ chuyển sang Pháp, chứ Mỹ sang Đức nó dễ, bên em sang bên này ít người Việt hơn ấy, cho nên là đường bay nó hơi khó. Ok. Để em add Jasmine vào trong nhóm Gen Song luôn đi cho nó. Em có rồi mà, em có trong nhóm rồi. Vậy có thì sách có ở trong nhóm luôn rồi, hôm qua Trang mới gửi vô rồi. lại á. Kiểm tra đi. Để em xem. Trang gửi lại với lại là còn thiếu hai cái sơ đồ tránh người với lại sơ đồ tam giới. Sơ đồ thì kéo lên phía trên. Anh ơi, cứ khi nào mình sẵn sàng là nhờ anh để kiểm tra đó. Qua bài kiểm tra là phải có yếu chỉ đó. Đúng rồi, ban kiểm thiền của chùa sẽ gọi trực tiếp nói chuyện. Dạ vâng ạ. Anh Trung đi, Trang cũng đang muốn lấy yếu chỉ nè. Dạ, cho truyền hỏi cái này xí. Ngày xưa mà lúc trước mà chưa vô học mentor 6 á, là lúc đó thấy thầy Toàn hay quá, cái mà Truyền là nhân mặt của Truyền cũng là một người học bình thường thôi, chưa có phải là mentor master á. Cái Truyền cũng không hỏi được nhiều mà Truyền tự tìm hiểu thế cái ra cái thiền tông Phật giáo giữa Long An á, thấy thầy Toàn có phát biểu ở đó. Đúng rồi. Tìm hiểu tiếp cái mới nghe mới biết được cái thiền tông. Thì